Xin hãy kính chào quý khán thính giả đến với chương trình luật pháp của chúng ta. Ngày hôm nay tôi luật sư Nguyễn Phượng được một cái sự hân hạnh đón tiếp người thị trưởng của thành phố San Jose, là thành phố đứng hàng thứ 10 trên toàn quốc. Và tôi nghĩ rằng là ông không cần phải có đến những lời giới thiệu nữa, tại vì ông đã là thị trưởng của chúng ta và ông đã xuất hiện tất cả mọi nơi chúng ta đang ở. Ông rất là thân thiện và ông cũng rất là vui vẻ. Trước khi bắt đầu chương trình, tôi xin mời ông gửi lời chào đến quý vị. Thank you so much, Mayor Sam Liccardo, for coming here today. I thank you for the time that you spent with us. I am telling the listener and the viewer that you are very friendly. I don't need to say anything about you because your credential is unbelievable. It's not having enough time. So I wanted to welcome you and thank you for spending your time. Please say hello to the listener. Xin chào quý vị. Thank you. I really appreciate the time to talk about important issues here in our community. Thank you. Ông nói là ông rất muốn nói những cái điểm quan trọng trong cộng đồng của chúng ta, và tôi đi ngay vào chương trình. Dear Mayor Liccardo, although San Jose is the 10th largest city in the United States, it has not attained the economic respect of cities with smaller population like Boston, like Washington D.C. or San Francisco. Additionally, San Jose had a small fraction of tourism of this city. Would you please give your thoughts on how San Jose can increase its standing in this area? Well, I think it's important for our city to really recognize what it is good at and to do that very well, rather than trying to be like some other city. I don't think we're going to be a tourist destination in the near term. What we are, however, is an incredibly dynamic, diverse, wonderful city in which to live and to work. And we have the fastest job growth, the greatest job growth of any major city in the country over the last 2 years. And so we have a great story to tell. I'm much more interested in getting results than worrying about the hype or the reputation. Thank you so much. Tôi hỏi ông thị trưởng là thành phố San Jose đứng thứ 10 trên nước Mỹ, nhưng downtown San Jose lại không sầm uất phồn thịnh và nhộn nhịp những thành phố khác như là Boston, San Francisco và DC. Thêm nữa, thành phố San Jose rất sở hữu khiêm tốn về lượng khách tới thăm so sánh với những thành phố nêu trên. Thưa ông thị trưởng, ông có suy nghĩ gì về việc cải cách những vấn đề này? Thì ông nói rằng là mình phải nhận ra rằng là cái gì mình mạnh và cái gì mình làm được tốt nhất. Mình đừng có nghĩ rằng là mình phải làm theo như những thành phố khác. Thành phố này là một thành phố rất là đa dạng và rất là mạnh mẽ. Và ở đây chúng ta có một cái sự tăng trưởng về công ăn việc làm rất là cao. Và vì vậy ông có một câu chuyện để kể, và ông muốn rằng là chúng ta hãy biết rằng là chúng ta đang sống ở một cái thành phố rất là tốt nhất trên toàn nước Mỹ. Turley Road, Story Road and Center Road are branded as Little Saigon. Many businesses are located on this road. The zoning for some of the property in this area are coded as light industrial. There were not manufacturing creating jobs in this area. Do you think it has something to do with the zoning limitation? And let me take a city that you probably know is the Orange County. For example, this area just like ours before, but after the zoning is changed, it become very prosperous and it boosted the economy in this area, making this area the most prosperous economy zone in the city. What do you have to say about that? Little Saigon has extraordinary potential to be a great retail center for our city and for our whole region. And so we are undergoing what we call a general plan review now to look at opportunities to be able to change land designations and zoning that can help support job growth. And so that's something we're very open to. But I should say that manufacturing isn't the only thing that we can do in light industrial. There's a lot of other important jobs, related work, for everything from warehousing to prototyping to recycling and many other uses. Tôi hỏi ông rằng là Việt Nam, ở chúng ta ở đây là một thành phố gọi là Little Saigon trên đường Tully, đường Story và đường Center. Đây là biểu tượng đặc trưng cho người Việt Nam của chúng ta ở đây. Chỗ buôn bán sầm uất thu hút rất là nhiều những lượt khách hàng. Nhưng mà cái sự quy vùng, tức là cái zoning ở đây nó làm cho chúng ta không có được có nhiều tự do lắm, không có tạo ra được nhiều công ăn việc làm lắm. Thì thưa ông nghĩ rằng có lẽ vì cái sự giới hạn này mà cái điều quy luật vùng ở đây nó làm cho chúng ta
ta không có được nhiều những cái thương mại phát triển. Tôi lấy thí dụ về cái khu ở dưới miền Nam quận Cam của chúng ta, đó là miền Monsa Avenue, có rất là nhiều thương mại. Sau khi cái nơi đó đổi vùng thì họ có rất là nhiều thương mại mở ra và cái nơi đó rất là sầm uất. Thì ông nói rằng là thứ nhất rằng là chúng ta phải biết rằng là nơi đây chúng ta đang sống cũng có những cái vùng về vấn đề light industrial, tức là cái vùng quy định làm việc cũng giới hạn, nhưng mà còn những công việc khác nữa, không phải chỉ là những cái nơi họ làm về vấn đề sản xuất. Và những cái việc mà ông làm ngày hôm nay là ông đang muốn giúp để làm sao để chúng ta tạo thêm những cái công việc cho thành phố này và làm những cái việc này rất là tốt để chúng ta có được một cái sức năng lượng, có nhiều người làm việc hơn ở trong một cái thành phố mà ông đang hoạt động và ông đang làm thị trưởng ở đây. Graffiti and illegal dumping, I want to tell you that this is one thing that every time I drive through the highway, I wanted to do something, and there seem to be more and more buildings that have been vandalized in our city, and many bridges and many signs over our freeway. Why the city seem to install in combating this problem? Property owners are still being penalized for not taking care of the problem themselves. Do you think this is reasonable? We're in the next several months going to be launching a series of initiatives focused on combating blight, whether it's dumping, graffiti, or other kinds of impacts in our communities. I think it's important that everybody know that if they have a smartphone, for example, that there is an app on any kind of smartphone they can use. It's called San Jose Clean. And by simply taking a photograph of the graffiti and pushing the button, that will enable us to respond to clean the graffiti within 48 hours, which is what we do 90% of the time. So we want to encourage folks to use the app. We are also engaging in new ideas. For example, we will be launching a contest among engineering students at Santa Clara and San Jose State and elsewhere to design a new device to paint the graffiti on the bridges over the freeways, because right now Caltrans would shut the whole freeway down before they can get anybody up there to clean the graffiti. And we want to see if we can do it simply and do it on a daily basis when we see the graffiti. So there's going to be a lot of work around this happening this year, and I look forward to engaging the community. Oh, wow. Okay, that's high tech, huh? Yeah, we use the technology we got. We're here in Yes, Silicon Valley. yes. Thưa quý vị, hình vẽ và chữ vẽ trên tường và việc đổ rác bất hợp pháp là điều đang xảy ra rất là nhiều trong thành phố của chúng ta. Dường như nhiều tòa nhà, các bản vẽ trên đường và cầu xe, cao tốc bị ảnh hưởng về vụ này. Và trong khi thành phố có những biện pháp ngăn chặn nhưng mà không có đủ. Vì vậy ông nghĩ gì về cái sự gọi là hợp tình hợp lý khi mà những người có những cái bất động sản riêng tư họ bị vẽ rồi thì là họ bị phạt vì họ không có dọn dẹp những cái vấn đề này? Thì ông nghĩ sao? Thì ông nói rằng là thứ nhất là ông đang làm việc rất là tích cực về vấn đề này, và vài tháng sắp tới đây thì ông sẽ đưa ra một cái chương trình để mà dọn dẹp những cái vấn đề này. Vì cùng một lúc thì là ông nói rằng là chúng ta có những cái điện thoại cầm tay mà gọi là điện thoại smartphone, điện thoại thông minh ấy. Quý vị có thể ấn một cái app để mà rồi quý vị thấy những cái việc đó, quý vị chụp một cái hình thôi, quý vị ấn vào đó là 48 tiếng đồng hồ sau họ sẽ có người tới dọn liền. Cho nên những người mà có thương mại, những người tư nhân, tôi đề nghị là quý vị nên làm cái việc này, thì vì cái việc đó nó rất là tốt cho mình không bị phạt và là thành phố sẽ cho người tới dọn. Thêm vào đó, ông đang làm việc với những học sinh làm về engineer để mà họ tạo ra một cái chương trình nào đó để mà dọn, để mà sơn phết cái việc mà gọi là graffiti này, để rồi không phải đóng cái highway lại, không đóng cái con đường lại. Tại vì nếu mà Caltrans họ làm việc này thì phải đóng vào con đường thì mình bị kẹt xe, mình bị có vấn đề. Cho nên chúng ta nên làm việc này để giúp đỡ cho thành phố, tại vì thành phố họ cũng muốn giúp đỡ mình, thì mình nên làm một cái gì đó tích cực để giúp đỡ cho thành phố. I encourage people to put out the app, take picture, send it to you. 48 hours. We'll fix it. Then we'll fix it. And then we're going to have some engineer create some design, right? And then we are going to get this thing done. I encourage the community to help you, to help them. You're right. It's about all of us taking our communities back. If I could offer just one other thing that we're working on, we're engaging homeless residents now in cleaning the freeway off-ramps, the gateways to our city, where
companies are sponsoring those off-ramps. They put their signs up, and they contribute dollars that help us get these homeless individuals who work to clean the graffiti and pick up the trash and plant flowers, and we get them housing. And so we've launched this now at 16 separate off-ramps throughout the city, and we're going to try to keep expanding. Ông thị trưởng, ông muốn nói thêm một tí nữa. Ông muốn nói về cái việc là bây giờ họ đang làm việc với những người không có nhà cửa, những người vô gia cư, để mà dùng những người này để giúp dọn dẹp cái nơi mà chúng ta đi từ ở trên đường lên trên đường xa lộ, chúng ta gọi là off-ramp. Và những cái việc này được cái sự gọi là bảo trợ bởi những cái công ty có tiền giúp cho họ làm cái việc này, và họ sẽ nhờ những cái người vô gia cư này dọn dẹp tất cả những rác rưởi, những việc ở trên đường như vậy, để rồi họ sẽ có một cái nơi ở. Tôi nghĩ đây là một cái sự đánh đổi rất là công bằng và rất là tốt, tại vì sẽ đưa những người vô gia cư ra khỏi những cái nơi mà chúng ta không muốn họ ở, để rồi họ cũng giúp, cùng một lúc họ giúp làm việc để làm cho thành phố này tốt đẹp hơn. I think that you have just answered my next question, because we talked about the homelessness a year ago, and now that a year later you already had something in the work to do this. I think that's wonderful. Yeah, unfortunately we have a lot more work to do because we have thousands of homeless, and so we're working on other kinds of ideas, given the very scarce number of dollars we have, to see, for example, how we can convert motels into apartments for the homeless. And so we've now purchased 2 motels that are in kind of bad condition, and we are fixing those up to be able to house homeless. We're also working on what we call micro housing, where we're building very inexpensive small units with prefabricated housing, and that will also be completed this summer. So these are ongoing efforts we have to try to do things differently, given our very scarce resources. Okay. Tôi nói với ông là ông nói đến cái việc mà tôi muốn hỏi là cái câu kế. Vì một năm trước đây chúng ta đã nói rất là nhiều về vấn đề những người vô gia cư, những cái việc nó đã xảy ra. Ông nói rằng là họ cũng đang làm việc về cái vấn đề này. Họ đã mua 2 cái motel, và những cái motel này nó rất là cũ kỹ, nhưng mà họ đang sửa sang lại để mà họ để cho những người vô gia cư ở trong những cái nơi này. Và cùng một lúc họ cũng đang xây những cái nơi cho những cái người này ở. Và những cái chỗ này nó rất là nhỏ, nhưng mà nó đủ để mà nó giúp cho những người này có một nơi ở. Và ông mong rằng là cái việc này nó sẽ xảy ra sớm, vì vậy nó sẽ giải quyết cái vấn đề vô gia cư. Thank you so much. I think that you're doing a wonderful job. I think that you work, cảm ơn, ông nói cảm ơn. I think you work like 60 hours a day. I thought I have 48 hours, but you work a lot more, and you younger. Yeah, you look younger as you work more. Unfortunately, I have very smart people working with me, like Maggie Lay. She does all the work. Yeah, and all the thinking, and I listen. Tôi nói là ông làm việc thì như là 60 tiếng một tuần, tôi làm 48 tiếng, chắc không bằng ông, và ông càng ngày ông càng trẻ hơn. Ông nói nhưng mà may cho ông là có rất là nhiều người giỏi giúp đỡ ông. Một trong những người giúp đỡ ông rất là nhiều đó là cô Maggie Lê. Cô Maggie Lê cũng là người đã giúp cho tôi có được một cái cơ hội phỏng vấn ông thị trưởng ngày hôm nay để mang những tin tức này đến cho quý vị cộng đồng của chúng ta. Tôi thành thật cảm ơn cô Maggie Lê. San Jose has the largest Vietnamese population in this country. Do you have any plan to increase the social aspect of this community, such as establish community center and social program for us? Well, first, let me say Chúc mừng năm mới. This is obviously a great time in the Vietnamese American community here in San Jose, and we have much to celebrate. We are focused right now on a change to the Kelly Park Master Plan. That's the part of the city, actually in Councilmember Tam Nguyen's district, where there is already a Vietnamese heritage garden under construction. We'll be spending another $700,000 this year to improve on elements of that garden. And reaching out to the community, we like to identify a site for a Vietnamese American Community Center there. And that's going to require some fundraising as well as some public dollars. And in the meantime, we're working with nonprofits to see if we can identify a temporary site, because we know this will take several years, a temporary site where we can utilize an existing city center for the Vietnamese American community for basic services as well as a gathering spot. Ok, tôi hỏi ông rằng là thành phố San Jose có nhiều người dân Việt sống nhiều nhất ở đây trên nước Mỹ.
ông có kế hoạch gì để tăng cái diện mạo về tính chất xã hội như là thành lập trung tâm cộng đồng hoặc là có chương trình xã hội lợi ích cho cộng đồng hay không? Thì ông nói rằng là hiện giờ ở cái vùng Kelly Park là quý vị biết, quý vị đến trên đường Center, đi cuối đường Center thì quý vị thấy có một cái công viên, và ở nơi đó ông ta muốn dùng, ở đó họ đã làm một cái gọi là cái Vietnamese Heritage Garden, Vietnamese Heritage Garden, tức là cái nơi họ đã xây một cái vườn mà nó có tính cách văn hóa thuần túy của Việt Nam chúng ta. Và quý vị biết ở trong cái vùng này là cái người mà gọi là cao xuồng bố mân của quý vị đang làm việc rao riết để làm những cái việc này. Họ đã tiêu 700.000 đồng cho cái công việc này rồi, và họ đang làm việc với lại những cái văn phòng bất vụ lợi khác, những cái công ty bất vụ lợi khác để mà tìm những cái chỗ mà hiện giờ đang có nhưng mà họ không còn dùng nữa, hay là họ không có cần đến nữa, thì ông ta sẽ làm những cái việc này để mà có thể dùng những cái nơi đó để mở ra những cái trung tâm xã hội để giúp cho chúng ta có những cái nơi chúng ta đến để nói chuyện về những vấn đề mà liên quan đến cộng đồng của chúng ta, liên quan đến sức khỏe, những gì đó chúng ta cần thì ông sẽ làm việc đó cho chúng ta. Quý vị thấy ông thị trưởng San Jose là một người rất là dễ thương. Ông là một người làm việc rất tích cực cho cộng đồng của chúng ta, và ông rất thích cộng đồng của chúng ta. Ông đi đến đâu họ cũng muốn nói về ông là một người trẻ tuổi tài cao và làm việc rất là nhiều. Và tôi mong rằng là chúng ta hãy giúp đỡ tích cực cho ông để ông làm những cái việc mà đem lại những cái phúc lợi cho chúng ta, thì cái việc làm đó nó sẽ được kết quả tốt đẹp hơn. Can I just add briefly? Please. We have an extraordinary Vietnamese American community here, and we should be proud to have the largest community of ethnic Vietnamese in any city outside Vietnam, and so we have a lot of work to do to honor that great community. Ok, ông nói rằng là ông muốn nói thêm một chút là chúng ta có một cái cộng đồng rất là đặc biệt ở đây, extraordinary, tức là thêm vào nó thêm tí nữa. Ông nói rằng là chúng ta hãy làm những cái việc gì đó mà cần thiết để mà giữ vững cái cộng đồng của chúng ta ở đây nhé. Many of our listeners have commented on the city deteriorating infrastructure. Do you have any plan to fix the potholes and the broken lights in San Jose? Yes. So first, you mentioned street lights. We know that's a concern, particularly for safety. And the good news is we have now undertaken the first phase for replacement of our street lights. Over a third of the city, over 20,000 lights, are now using low energy, or very energy efficient LED lights that actually are much brighter than the yellow lights that existed. And now this year, we're going to start replacing the remaining 40,000 lights. We have a lot of work to do around basic street maintenance, the pavement, and we're going to be asking the voters to support a measure in June that will help pay for a substantial increase in our commitment to filling potholes and maintaining the streets in a state of good repair. So June will be very important. We'll be voting as a council in March to put that ballot measure on the June ballot. Ok, tôi hỏi ông rằng là nhiều quý vị khán thính giả, nhiều quý vị đặt ra vấn đề hư hỏng và sự hủy hoại của cơ sở hạ tầng ở thành phố này. Thưa ông có kế hoạch nào về cái vấn đề sửa chữa đường xá, về vấn đề đèn hư hại ở trên đường? Ông nói đèn là một cái sự quan trọng, tại vì đó giúp cho chúng ta có được cái sự an toàn. Và ông nói rằng là cái bước đầu tiên là họ đã thay 20.000 bóng đèn, 20.000 bóng đèn với những cái ánh đèn chúng ta gọi là LED đó. Cái bóng đèn đó nó sáng, nó không màu vàng và nó tốn ít hơn điện. Cho nên trong cái lần tới thì là họ đang sửa soạn để thay 40.000 cái bóng đèn. Quý vị biết, tháng 6 này họ sẽ đưa ra một cái lời đề nghị. Và cái lời đề nghị đó sẽ là một cái vấn đề mà chúng ta cần phải hợp tác với thành phố để thành phố có được cái khoản tiền. Và với cái khoản tiền đó họ sẽ sửa sang thành phố, họ sẽ sửa sang đường xá không bị lởm lỗ, rồi sửa sang những bóng đèn để chúng ta có được một cái cuộc sống an bình hơn. How will San Jose deal with the eventual legalization of cannabis in 2016? Does the city have any plan on the local restriction on its use, and any plan to address complaints by citizens regarding marijuana use in the park and other public area? Well, I have great concerns about the potential legalization of marijuana, and we have a regulatory framework in place now that prevents dispensaries from locating in neighborhoods
next to schools, next to child care facilities, and other sensitive locations. And we want to do everything we can to maintain those kinds of restrictions. The big question is whether, if something happens at the state level, whether that will prevent the city from enforcing those regulations. Ultimately, that will be up to the state and the courts and the voters of this state. And so we're going to learn more as this measure that is proposed goes to the November ballot. Okay. Tôi hỏi ông rằng là vậy thì những cái vấn đề mà liên quan đến cái vấn đề hợp pháp cần sa trong năm 2016, thành phố San Jose có kế hoạch gì để mà giải quyết những cái vấn đề mà có những cái sự than phiền của người dân khi mà có những người dùng cần sa ở nơi công viên, ở gần những cái nơi công cộng. Thì ông nói rằng là đó là một cái sự lo lắng rất là quan trọng đối với ông, rất là lớn. Tại vì hiện giờ họ đang có một cái gọi là cái chương trình để mà ngăn chặn những cái việc này xảy ra gần trường học, không có được gần ở những cái nơi mà chúng ta sinh sống. Và vì vậy, ông muốn rằng là khi mà cái việc này nó xảy ra, cái câu hỏi lớn nhất là thành tiểu bang trong thành phố, tiểu bang sẽ quyết định như thế nào? Cái sự kiểm soát là ở tiểu bang, và làm sao mà những người như chúng ta đi bầu để mà làm giải quyết cái vấn đề cần sa ở những cái thành phố. Vì vậy, đối với ông, cái việc mà ông cần phải lo lắng đó là tiểu bang sẽ quyết định như thế nào về những cái vấn đề này. And if you get tax revenue from these medical marijuana generated in this city, what do you do with all this money? Well, we get $6 million a year about this year from these dispensaries. And I've been really focusing those dollars on restoring basic services, particularly public safety. So in the last year, for example, we've expanded the hours of our libraries from 4.5 days to 6 days a week, because we know it's very important to support the education of our children and provide them a safe place. We've obviously want to expand the number of police officers out on the street, and we're paying, for example, to double the number of community service officers who can respond to some to minor offenses, to theft crimes, and so forth. And so we're doing everything we can to really focus on those basic services we need in our city. Ok, tôi hỏi ông rằng là ông có thể cho chúng tôi biết về doanh thu của cái nơi mà làm về những vấn đề cần sa này không, và ông dùng gì với cái số tiền đó để mà lên kế hoạch sử dụng như thế nào, số tiền ông nhận được. Ông nói rằng là hiện giờ thì thành phố nhận được 6 triệu đô la từ những cái nơi mà phát ra những cái thuốc về vấn đề cần sa này, và ông đã dùng những cái số tiền đó để mà gọi là restore, để mà làm lại những cái việc cần thiết cho cộng đồng. Ví dụ như ông nói rằng là cái vấn đề an toàn rất là quan trọng đối với ông. Ngày xưa thì chúng ta thấy rằng là thư viện đóng cửa, chỉ có mở 4 ngày rưỡi, bây giờ đã mở cửa 6 giờ. Tại vì thư viện mở cửa thì con em của quý vị có những cái nơi để mà tới, để mà học bài, để mà ngồi, để mà nói chuyện. Vì vậy là ông nói là cái sự an toàn nó rất là quan trọng. Và ông nói rằng là ông làm việc với lại cảnh sát để mà tăng thêm những cái sự bảo đảm về cộng đồng, về an toàn cộng đồng, và có thêm những cái người gọi là làm việc về cộng đồng, để mà khi có những cái việc xảy ra như là việc ăn cắp, ăn trộm xảy ra thì những người đó có thể tới hiện trường và giải quyết những cái việc đó mau hơn là chúng ta đã thường thấy. Did you know that? No, before you ask, I ask first. You ask. We are very live right now. I want you to know. Now, did you know that I interviewed the chief of police the other day? I heard. You heard? He's a wonderful man. He is. Yes. Yes, I like him. That's the first time I met him. Okay, now your turn. I was just going to add, in the last year, there are a couple other programs that we've now launched with new funding, because obviously we have a little more opportunity as the economy returns. One is an after-school program for children, ages from kindergarten to 3rd grade. We've identified 13 of the poorest neighborhoods in our city where we are expanding after-school academic programs for our kids. And then the second is a teen jobs program. We have got over 700 teenagers in gang-impacted neighborhoods jobs for the summer, their first job,
And we want to expand that program and get 1,000 kids their first job this summer. Okay, you get there. I remember we talked about that. You get there, number 1,000. Ông nói rằng là ông muốn nói thêm về những cái vấn đề mà những cái tiền mà ông có được đó, ông dùng những cái tiền đó để mà mở ra những cái trung tâm nơi mà các em có thể tới sau khi các em đi học. Bố mẹ bận rộn thì con có nơi để tới an toàn, từ lớp mẫu giáo cho đến lớp số 3. Và ông nói là họ đã chỉ định 13 cái thành phố nghèo nhất ở nơi đây chúng ta ở, và họ đã làm việc bằng cách mở những cái trung tâm đó ra để giúp cho các em có nơi tới để mà các em học, các em ở trong đó, các em vui chơi. Và thêm vào đó, ông đã có 700 các em ở cái tuổi 12, 13, 14, 15 đó, tức là teenager đó, đi làm. Và cái mục đích của ông và cái goal của ông là ông muốn làm sao để có 1.000 công việc cho 1.000 các em khi mà mùa hè tới. How is the mayor currently working with the San Jose police to keep the San Jose as one of the safest cities in the United States? Well, we're fortunate to have a very professional, very capable group of officers. The problem is we don't have enough of them. And we know that pension reform and other battles over the last few years have really created challenges for us in hiring. So it's important for me over the last year to resolve those battles. We came to settlement with the police union and with other unions. And I think as we're able to implement that settlement and get in front of a judge, and hopefully in the next month, we'll then be able to hire more aggressively and restore the department. In the meantime, though, we're going to focus on a lot of things that we can do to help our officers be more effective. For example, I mentioned community service officers. These are not police officers. These are people who don't have a gun or a badge but can respond, for example, if there's been a burglary 6 hours ago, and they can lift fingerprints and take a report and identify evidence. And we can use technology in new ways. And we have invested, for example, in devices like license plate readers that help us identify stolen cars, and software that helps us anticipate where hotspots of burglaries and other kinds of crime might be. Ok, tôi hỏi ông rằng là vậy thì thưa ông, phương án nào mà ông đang và sẽ hợp tác với cảnh sát ở thành phố San Jose để giữ vững cái biểu danh đây là thành phố an toàn nhất trên nước Mỹ? Thì ông nói rằng là ông đang làm việc với lại những cái vấn đề mà liên quan đến tiền về hưu mà quý vị nghe mấy năm về trước, thì bây giờ họ đi đến cái chỗ họ điều đình và họ đã giải quyết cái việc này rồi. Vài tháng tới thì là họ sẽ đưa những cái việc điều đó trên trước mặt chánh án, và chánh án sẽ ký cái sự đồng ý của những hội đoàn, những cái gọi là team khác nhau, union khác nhau, để rồi khi chuyện đó xong, ông ta sẽ làm việc với lại cảnh sát, văn phòng cảnh sát để mà ráo riết tìm thêm những người cảnh sát để giúp cho cộng đồng của chúng ta có được cái sự an toàn. Và như ông đã nói là những người gọi là community service officer là những người làm việc trong cộng đồng, họ là những người không có cầm súng nhưng mà họ có thể tới hiện trường sớm hơn thay vì chờ đợi cho người cảnh sát họ tới đó để mà họ làm dấu tay để làm những việc điều tra để mà giải quyết vấn đề. Và vì vậy thêm vào đó họ đã có làm những cái gọi là những cái phần mềm để mà tìm ra cái xe đang bị ăn cắp ở đâu. Quý vị thấy đây là những cái việc làm mà họ rất là muốn giải quyết cái việc này cho nó được tốt đẹp, cho cộng đồng của chúng ta được an toàn. Tôi biết rằng là cái sự mà chuyển nhượng của tôi, cái lời từ bên Anh qua bên tiếng Việt Nam có nhiều khi nó cũng không hết được những cái diễn đạt của ông thị trưởng của chúng ta đây. Nhưng mà quý vị biết rằng là ông là một người rất tích cực làm việc với cộng đồng của mình, và ông rất muốn làm sao để mà cái thành phố nơi chúng ta sống ở đây là một cái thành phố tốt đẹp nhất trên toàn quốc, mặc dầu đứng hàng thứ 10 và an toàn nhất. Cho nên nếu chúng ta làm được những gì như ông nói để mà giúp đỡ cho ông để làm cho thành phố này được tốt đẹp, thì chính chúng ta sẽ là cái người làm cho thành phố này tốt đẹp với ông thị trưởng của thành phố San Jose của chúng tôi. New Year, the first day of the year. Yes. Wow, thank you so much for coming here. I'm so honored to have you here. I know your time is very precious. It's Monday. Everybody hates Monday, but you are here. That shows that you so much care about our community. It's been a great honor Thank and you so pleasure much. of mine. Cảm ơn. Chúc mừng năm mới. Now, you can say a few more things to the community about the new year. Well, I will then. Thank you. Chúc mừng năm mới. It is my great honor to serve you and to work for you, and I look forward
to doing all I can to support this community in the Year of the Monkey. And I wish you a very happy, prosperous, and healthy New Year. Thank you. Ông nói rằng là ông cảm ơn và ông chúc cho quý vị một năm hạnh phúc, tài lộc, và những gì ông có thể làm được cho chúng ta thì ông sẽ làm cho cộng đồng này, và ông rất muốn làm tất cả những gì có thể được. I want to again thank you. It's Vietnamese New Year. You are, how do I say this? You are a son of a Vietnamese culture. You are a brother to us. You are an uncle. We wish you a very happy, healthy, prosperous, and I wish for you to have more time so you can do more things, and you will have a lot of people assist you and helping you to improve the city, even though it is the 10th largest city, but I feel like I live in the number one city in the country. As we should. Thank you so much for coming here. Cảm ơn. Xin cảm ơn sự của tất cả quý vị khán thính giả. Xin kính chào quý vị, tôi là luật sư Nguyễn Kim Phượng.